Chào các bạn, tháng 7 âm lịch nhiều bạn là Phật tử chọn ăn chay cả tháng 7. Nhân dịp này thì mình cũng muốn làm video để nói về vấn đề ăn chay có thiếu chất hay không, và mình muốn đề cập đến vấn đề thiếu vitamin B12, nỗi lo của hầu hết các bạn ăn chay, nhất là trường chay. Vitamin B12 nó ở trong thực phẩm và những cái chế phẩm bổ sung dinh dưỡng với cái cấu trúc là cyanocobalamin, được tách ra từ Lactobacillus lactis và có độ bền tương đối cao. Bên cạnh đó nó cũng còn những cái cấu trúc cobalamin khác như là methylcobalamin, adenosine hoặc là hydroxycobalamin với những cái giá trị khác nhau. Hôm nay mình chỉ muốn đề cập đến cái vitamin B12 mà chúng ta vẫn thường sử dụng với cái cấu trúc là cyanocobalamin. Thế thì vì sao mà vitamin B12 lại quan trọng? Thứ nhất là nó tham gia vào cái quá trình cấu tạo hồng cầu, nó giúp ngăn ngừa cái tình trạng thiếu máu. Thứ hai là nó tham gia vào chức năng thần kinh, quá trình trao đổi chất của cơ thể, cũng như là một số những cái quá trình như là quá trình chuyển hóa lipid, rồi quá trình sản sinh ra tế bào, cũng như là một số cái chức năng khác. Bên cạnh đó nó cũng giúp làm giảm cái lượng cholesterol và đặc biệt làm giảm cái lượng homocysteine. Và chúng ta biết cái homocysteine này khi mà nó tăng cao, nó sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề tim mạch, gây ra đột quỵ cũng như là Alzheimer. Người ta vẫn thường kiểm tra cái lượng homocysteine để xác định xem liệu cơ thể có thiếu vitamin B12 hay không. Và như vậy thì đâu là cái nguồn cung cấp vitamin B12? Trong cơ thể của chúng ta có những vi sinh vật ở ngay ruột kết có khả năng sản sinh ra vitamin B12, nhưng với một cái lượng khá nhỏ, vì vậy mà không đủ đáp ứng cho nhu cầu cơ thể. Nhiều nghiên cứu khoa học khác nhau cho ra những kết quả khác nhau, nhiều cái trường phái thực dưỡng khác nhau với những cái quan niệm khác nhau. Hầu hết chúng ta đều cho rằng vitamin B12 có trong đạm động vật, thịt cá, trứng, sữa. Các bạn ăn thực vật, ăn thực dưỡng, ăn chay thì các bạn lại cho rằng vitamin B12 có trong các loại hạt, các loại ngũ cốc, các loại rong tảo, cũng như là một số những cái loại thực vật. Những nhà nghiên cứu thì cho rằng thực chất vitamin B12 không có trong các loại hạt, không có trong các loại rong tảo, và càng không có trong các loại thực vật. Rồi lại có những ý kiến nghi ngờ cho rằng thực chất thì cái vitamin, cái cobalamin ở trong những cái đạm động vật nó chỉ là những cái cấu trúc tương đồng với vitamin B12, chứ thực chất nó cũng không phải là vitamin B12. Rồi lại có những bạn cho rằng vitamin B12 thực ra chẳng có trong thực phẩm gì cả, mà nó có ở môi trường thiên nhiên, ở trong không khí. Rất nhiều quan niệm mà khác nhau, những ý kiến trái chiều, và nó làm cho những người tiêu dùng như chúng ta khá là phân vân. Các bạn hãy yên tâm, vì những kết quả nghiên cứu gần đây cho thấy rằng vitamin B12 có thể tồn tại ở một số những cái thực phẩm mà đặc biệt người ăn chay có thể sử dụng được. Mình muốn giới thiệu với các bạn. Thứ nhất đó là tempeh. Tempeh là một cái món ăn truyền thống của người Indonesia. Nó được lên men từ đậu nành, và thậm chí ngày nay người ta có thể lên men từ những cái loại đậu khác nhau, thí dụ như đậu lăng, đậu gà, đậu đen, đậu đỏ hay đậu Hà Lan, và thậm chí mình nghĩ có thể là một vài loại đậu khác nữa. Nó là một cái sản phẩm lên men từ nấm, và nó được nấu chín trước khi sử dụng, vì vậy mà nó không chứa men vi sinh. Tuy nhiên nó lại là một cái chất giàu prebiotic, và nó là một cái loại chất xơ có thể thúc đẩy cái sự phát triển của vi khuẩn probiotic, có lợi trong hệ tiêu hóa. Thứ hai là những sản phẩm lên men từ Lactobacillus, như là các loại sữa chua, như là các loại probiotic. Có nhiều bạn
ăn chay, không dùng đạm động vật thì các bạn sẽ không dùng sữa chua bình thường, thì các bạn có thể dùng sữa chua từ đậu nành, hoặc là có một cái dạng sữa chua cũng khá là dễ làm nhưng rất bổ dưỡng, đó là sữa chua dừa. Tuy dễ làm nhưng cái nguồn nguyên liệu đầu vào thì không phải là dễ, bởi vì chúng ta phải sử dụng một cái lượng cơm dừa nạo, cơm dừa xiêm, thành ra cũng không phải là dễ tìm, phải không các bạn? Mình đã làm thử rồi, vài mẻ và ăn rất là ngon. Nếu có dịp mình sẽ giới thiệu với các bạn. Thứ ba là những loại dưa cải muối chua mà chúng ta đều biết. Thứ nhất là kim chi của Hàn Quốc. Các bạn nào không phải là fan của phim Hàn Quốc, các bạn cũng biết kim chi là gì, phải không? Cái thứ hai là sauerkraut. Thì sauerkraut có thể là nhiều bạn chưa biết, đây là một món ăn truyền thống của người Đức và nó rất phổ biến ở phương Tây. Nó là một cái dạng dưa cải muối chua, có thể là từ bắp cải, từ cà rốt, từ hành tây, và chúng ta hoàn toàn có thể chế biến từ một số những cái loại thực vật khác. Thứ tư, đó là một loại trà đen của Nhật Bản, gọi là trà Bata Batacha. Thật ra mình cũng chưa có nắm rõ về cái loại trà này, bởi vì mình nghĩ rằng đã nói là thực vật không chứa vitamin B12 thì có thể là cái loại trà này nó được ủ được lên men bằng một cái cách như thế nào đó mà nó tạo ra được cái vitamin B12. Nếu bạn nào biết về cái loại trà đen này thì chúng ta có thể chia sẻ để cùng nhau tìm hiểu hết các bạn. Thì đó là những cái dạng thực phẩm mà có thể chứa vitamin B12. Tempeh thì hiện nay cũng khá là phổ biến ở Việt Nam. Chúng ta có thể mua tempeh trên Shopee, và chúng ta cũng có thể mua men về để thực hiện làm tempeh ngay tại nhà. Sauerkraut probiotic thì chúng ta cũng có thể dễ dàng thực hiện từ những loại nguyên liệu khác nhau, miễn làm sao đảm bảo được cái nguyên tắc là lên men với cái nồng độ muối là 2%. Các bạn có thể tìm hiểu trên mạng. Mình đã dự định là làm những cái video chia sẻ về cách làm probiotic, làm sauerkraut. Tuy nhiên vì cái kỹ thuật quay của mình nó quá tệ cho nên mình không dám có đưa lên những cái video đó. Mình hy vọng là sẽ có dịp để thực hiện cho các bạn xem. Thôi thì tùy duyên. Mình hy vọng là những cái chia sẻ của mình sẽ có ích cho các bạn. Và không biết là có bạn nào thắc mắc là không biết trong trường hợp này liệu diện chẩn có thể giúp gì được cho chúng ta. Mình hẹn với các bạn ở những video sau nha. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.